Ok, chúng ta tiếp tục thiết kế tiếp theo trong SolidWorks Sketch, mặt program, circle, line, trim, dimension là 30, ba trim. Ok, center line, elect này là center line. Ok, circle, circle, ba đường tròn này bằng nhau. Ok, dimension circle là 6, delete này là 4. Là 9. Còn cực ở đây là 9. Ok, Network là 4. Ok, sketch, circle, dimension 5, là 12. Ok, ok, switch 4. Ok, circle, dimension 4, network cut, show. Ok, transfer 0.5. Ok,
Ok. Theo chi tiết số 15 cylinder head. Ok, chúng ta tiếp tục thiết kế gì tiếp theo trong một SolidWorks. Chọn mặt tốt Ren Sample. Simple dimension 10. Ok. Extrude là extrude là 8. Ok. Chọn mặt luôn Ren. Còn rồng. Ok. Ok. Dimension 22. Ok. Circle dimension 4. Bao chiều ok. Extrude midplane 12. Ok. Sketch corner rectangle dimension
là 10, là 8, ok. 15, 16, 2 cắt show on, ok. Ok.